Cả hai cùng tấn công quyết liệt. Khổ mạn trường, Xích Ưng Cửu Đoạn. Không ngờ sự thắng bại cuối cùng lại rơi vào hai thủ lĩnh. Một trận định sinh tử. Vì sự an nguy của mọi người và để đòi lại công bằng, Gia Cát tiên sinh không thể thất bại. Còn cả Võ Vương lại càng không thể bạc, nếu chiêu cuối cùng thất bại thì ông chết không nhắm mắt. Cuối ván cờ hai bên đen trắng không còn nước nào để đánh bại đối phương, rốt cuộc bên nào sẽ thắng. Tốc độ nhanh như sao xòe, trông giống như hai vệt sáng mà thôi. Dưới áp lực của sự thắng bại, mọi thứ đều vượt khỏi giới hạn của sự chịu đựng, chi phối từng chiêu thức của cả hai bên. Ta đang nằm mơ chăng, nếu không thì sao lại có sự thần tốc đến như thế? Tư Mã Hoàng Phần cũng không ngoại lệ, y không những không nhìn rõ trận đấu mà cả ai chiếm thế thượng phong cũng không biết. Thủ lĩnh chắc chắn sẽ thắng lợi, vì lời hứa sẽ ban cho ta một cái chết. Thủ lĩnh nhất định sẽ làm được. Không biết trải qua bao lâu hai cao thủ thượng đỉnh vẫn rất quyết liệt. Về chiêu thức Tả Võ Vương chiếm ưu thế hơn vì chiêu thức biến hóa khôn lường. Nhưng về thái độ thì Gia Cát tiên sinh lại chiếm thế thượng phong. Thỉnh thoảng ông lại phản công làm Tả Võ Vương càng thêm nôn nóng. Huyết Đà La Đại Pháp là môn võ công thiêu đốt tính mạng. Gia Cát lão quỷ nhìn thấy chỗ yếu của ta nên mới cố tình kéo dài. Hừ, bổn vương đâu dễ mắc bẫy. Tả Võ Vương đột ngột biến chiêu. Nguy, trung kế. Thiếu lâm kim cang trường. Không tự tại tam giới chân nguyên khí. Tả Võ Vương lại mượn thế nhảy ra sau. Còn định chạy trốn. Tùy vỡ một làm hoàng đế, nhưng tài sản bí mật của ta cũng đủ để ta sống cả đời. Chi bằng ta cứ mai danh ẩn tích sống an nhàn. Mười mấy năm khổ công lại bị ta phá trong một ngày. Nếu là người thường ắt đã liều chết với ta, vậy mà hắn bình tĩnh đến đáng sợ. Hế, với khinh công của ta ngươi sẽ không dễ gì đuổi được ta đâu. Ngoài ra các lão quỷ gia còn ai có thể cản ta chứ? Châm lưu vạn kế cuối cùng vẫn mất thân thế của Tả Võ Vương. Thủ lĩnh sao ngày cứ thế mà đi cho đành. Tất cả đã hết, lão huynh đệ đừng mơ mộng nữa, theo ta đi. Không ai hiểu ta hơn thủ lĩnh, tại sao ngài lại phản bội lời hứa? Chẳng lẽ ngài cũng bị bọn họ làm cho điên loạn rồi? Đồ chó điên, thau chết đi. Tích lịch khai sơn ấn. Cuối cùng ta cũng cảm nhận được mùi vị của cái chết, tuy vẫn chưa đạt đến mức như ta mong đợi, nhưng cũng đạt thành tâm nguyện. Tư Mã Hoàng Phần, ngươi là tên điên. Kẻ điên thực sự chính là ông đấy Vương gia à? Lão phu mạo muội hỏi một câu, mấy năm nay Vương gia đã tự được ngủ ngon lần nào chưa? Mỗi sáng thức dậy Vương gia đều phải đeo một cái mặt nạ, luôn tìm cách để hại người, đề phòng và lợi dụng người. Ăn không ngon ngủ cũng không yên. Nếu không phải vì điên thì đâu dễ tự chôn mình vào địa ngục chỉ vì hai chữ hoàng đế. Đúng 4 chữ tiêu dao khoái lạc sao xa vời đến thế. Rất lâu trước đó ta đã từng sống những ngày êm ả, những ngày đó thật đẹp. Cảm giác an nhàn tự tại đó đã mất trong ta từ khi nào nhỉ? Chật, từ khi ta bắt đầu manh nha ý đồ mưu phản, ta đã không còn những ngày sống vui vẻ, không một giây phút nào. So với ông Tư Mã Hoàng Phần còn may mắn hơn nhiều. Ha ha, nói hay lắm, vì giấc mộng hoàng đế ta đã lãng phí một đời. Cuối cùng giết cả thê thiếp, tự diệt cả nhà để đổi lại một giấc mộng hư vô. Ngoài kẻ điên ra còn ai ngu ngốc hơn, ha ha. Tứ đại danh bổ hội kinh sư. 1 tháng sau, bờ ruộng Khóa Hồ, Tả Võ Vương cuối cùng bị Gia Cát tiên sinh bắt về quy án. An Trịnh Hầu tuy không nhúng tay vào chung nhưng là con nên cũng không thoát tội. Chu Bá Vũ lập công lớn, hoàng đế vui mừng ban thưởng tiền bạc và danh hiệu thiên hạ đệ nhất gia. Lãnh Huyết sau khi trị thương xong đã nấu với Chu Bá Vũ một trận, nhưng kết quả như thế nào thì chỉ có hai người họ biết. Đêm nay Lãnh Huyết đi điều tra vụ án Tử Tông, chợt thấy phía sau sườn núi có lửa bốc lên. Hỏa hoạn lớn đến mức không người nào sống sót, kẻ phóng hỏa giết người chắc chắn là đạo tặc. Nếu chỉ cướp bóc thông thường thì đâu cần phải giết người diệt khẩu. Huống gì trong thôn lại có không ít nhân vật võ lâm. Lại gây án vào ban đêm, mấy vụ này chắc có liên quan với nhau. Ngoài nửa dặm có khoảng 13 người đang di chuyển nhanh, trong đó có 2 người là cao thủ hạng nhất. Hoàn toàn không có tiếng động, đông người như vậy không thể biến mất như thế, họ đã phát hiện ra ta.
Thuật truy tìm tung tích của Lãnh Huyết không bằng truy mệnh, nhưng chẳng có lỗ mũi ngay. Ra đi. Hai bóng người lao ra nhưng lập tức vong mạng. Ba bóng người tiếp sau lại tới. Đừng có bức ta động thủ, mau ra đây. Dưới đám cỏ bốn phía đều có người đang tới. 6 người cùng lên một lượt, Lãnh Huyết bình tĩnh chống đỡ. Những kẻ tới không phải tầm thường, Lãnh Huyết dù nhanh cũng phải bị trúng chiêu. Biết không thể dây dưa, Lãnh Huyết dồn lực tung khoái kiếm phá vòng vây. Nhưng còn một tên, kẻ này liền tung độc về phía Lãnh Huyết. Muốn liều mạng với ta à? Hừ. Chà, độc tính mạnh ghê, ta phải vận hết nội lực mới kháng lại được. Vậy độc này có liên quan đến nơi đó? Hê hê, chỉ trách ngươi quá đa sự nên mới ra nông nỗi này. Ta là bổ khoái cơ mà, đa sự gì chứ? Chỉ tiếc là sau đao này ngươi đã thành du hồn dã quỷ rồi. Chịu chết đi. Đại sư ca, đệ đến với huynh đây. Lăng Khí đi gặp huynh đây, hy vọng là huynh chưa đầu thai kiếp khác. Nhưng chỉ sợ Lãnh Huyết có xuống địa phủ cũng không thể tìm được tung tích của Vô Tình. Bởi vì Vô Tình vẫn còn sống. Không những sống, mà còn sống rất tốt. Tại sao Vô Tình lại có thể xuất hiện ở nơi huy hoàng tráng lệ này? Võ lâm là một võ đài lớn, nơi có rất nhiều truyền thuyết. Có vẻ như mỗi ngày đều có những chuyện thật giả, thậm chí có những chuyện được thần thánh hóa, được thêm thắt, khó biết đâu là thật giả. Nhưng có một câu chuyện rất thật. Chuyện này liên quan đến Toái Mộng Đao. 300 năm trước trang chủ Tập Dự của Tập Gia Trang đã sáng chế ra một thất hồn đao pháp uy chấn thiên hạ. Truyền nhân đời thứ 6 Tập Sơn Long, ông không những là cao thủ sử đạo mà còn luyện được một thanh đao tuyệt thế giang hồ. Toái Mộng Đao. Toái Mộng Đao có một năng lực kỳ dị là làm mất ý chí chiến đấu của người bị thương. Nếu kết hợp với thất hồn đao pháp thì uy lực càng mạnh hơn. Chưa từng có ai chịu nổi 3 chiêu của Tập Long, thanh thế của Tập Gia ngày càng lớn mạnh. Chỉ tiếc là Tập Bổn Long lại bị chết đột ngột. Có người nói do Toái Mộng Đao là vật hung tà khác chủ họa thể. Ghế trang chủ do con trai ông là Tập Tử Tình kế thừa, nhưng do Toái Mộng Đao đã bị mất sau cái chết của Tập Bôn Long nên thanh thế Tập Gia không còn hiển hách nữa. Rốt cuộc Toái Mộng Đao có thần diệu gì? Có thật là vật không may mắn không? Tất cả đều trở nên mơ hồ. Lại nói về Lãnh Huyết, lúc này chàng đang thúc thủ chờ chết. Người không được bổ đao xuống nếu không sẽ thành phế nhân. Hê, người còn đùa được à? Nếu người không ngừng lại thì các huyệt đạo của người sẽ bị khống chế, sẽ là cơ hội để địch thủ ra tay. Lãnh huynh nói đúng. Nên biết rằng với côn pháp của ta để biến một người thành tàn phế là chuyện quá đơn giản. Quách Thu Phong, chả trách khinh công cao đến thế. Chuyện bán thân bất toại là có thể. Quách Thu Phong có khinh công quán tuyệt và là chỗ thân tình với tứ đại danh bổ. Thì đã sao, lão tử chỉ cần rời qua phải một bước, lúc đó dù hắn có nhanh thì ngươi cũng toi. Vậy thì càng nguy, chỉ cần ngươi rời qua phải một bước thì kẻ thù bên trái sẽ thừa cơ để tấn công ngươi ngay. Tuy nhiên ngươi vẫn còn một phương án thứ ba để lựa chọn là đầu hàng. Không ngờ cả thiết thủ cũng đến. Các hạ là Trấn Quan Đao Nhạc Quân. Ta thấy ngươi không phải là chủ mưu của vụ án, nếu ngươi chịu hợp tác truy lùng thủ phạm không chừng sẽ giảm được nhẹ tội. Giảm tội, 5 vụ huyết án lão phu đều tham dự. Tội ác tày trời, sẽ giảm sao đây? Nếu không bị xử trảm thì cũng bị án chung thân. Triều đình tha chết cho người còn chưa đủ sao? So với việc chỉ ra kẻ chủ mưu để đổi cả đời sống trong ngục chi bằng. Đấu một trận cho oanh liệt. Hả? Không chịu hiểu ra chỉ làm khổ mình. Nhạc Quân bị trúng đòn toàn cánh tay trái đều bị phế. Thật ra Nhạc Quân chỉ tìm cách thoát thân chứ không có ý thí mạng. Ngươi là đầu mối quan trọng, vì vậy ta không muốn lấy mạng ngươi. Chỉ cần ngươi ngoan ngoãn ở lại. Ai ngăn ta kẻ đó phải chết. To mồm. Để ngươi khỏi chạy thoát. Ta đành phải làm theo lời Lãnh Huyết. Ta sẽ biến người thành phế nhân. Truy hồn tam thập lục kích. Quách Thu Phong đã biến Nhạc Quân thành một phế nhân. Chết rồi à? Trong răng có dấu thuốc độc. Thà chết không chịu bị bắt. Nguyên nhân khiến y tự vẫn chỉ có thể là nếu bị bắt thì kẻ chủ mưu cũng tiêu diệt hắn. Chỉ sợ còn khổ sở hơn gấp trăm lần.
Tôm cá vào giờ này là ngon nhất, hai vị cứ ngắm cảnh chờ tôi mang một số món đến biếu khách. Quách huynh khinh công quán tuyệt, không biết tài nấu nướng thế nào đây? Nhị sư ca, chẳng phải huynh đến Thiểm Bắc để bắt Đường Thập Nhị à, sao lại gặp Quách huynh ở đây? Đường Thập Nhị quả thật do ta bắt giữ, nhưng hình như bên trong còn có âm mưu lớn, ta chưa kịp điều tra thì hẳn đã bị giết để diệt khẩu rồi. Lại là án cướp giết người. Gần đây hung thủ lại ra tay đối với Đăng gia, cả hơn 800 người đều bị diệt sạch, thủ đoạn vô cùng tàn khốc. Chuỗi hung án này đều xảy ra ở vùng Lưỡng Hà, mà người bị hại toàn là những người giàu có không? Vì vậy huynh mới hợp tác với Quách Thu Phong để cùng điều tra à? Bọn huynh thấy Đạm Gia thôn có hỏa hoạn không ngờ đến nơi lại cứu được đệ. Đệ vẫn phải phiền đến huynh, thật mất mặt với Thế Thúc. Một mình đấu với mười mấy cao thủ đến phút cuối cùng. Nếu như vậy cũng tính không hay thì người trên thế gian này đều tệ cả. Nặng quá chắc là có mẻ cá lớn. Trời ơi! Gì thế, bắt được mỹ nhân ngư ư? Không, mà bắt được một con gà nướng với hai người. Một đôi nam nữ ư? Ta biết đây là Tập Thu Nhai, người nhà của Tập Gia Trang. Và cũng là phó trang chủ của Tập Gia Trang. Một trấn lớn ở phương Nam. Lúc này Vô Tình đang hưởng lạc thú ở một chốn thần tiên. Hay lắm, đại bộ đầu cuối cùng cũng hồi phục chi giác. Chứng tỏ ta không phải hạng hư danh, ha ha. Người này chỉ cứu người giàu chứ không cứu người nghèo. Thấy tiền là sống mắc lên, nên y thuật phi cao nhưng không nổi tiếng. Ta vẫn còn sống, là bên này đã cứu ta ư? Đại bổ nào không cần phải lo lắng nhiều làm gì, nhưng mà có ít di chứng cũng là khó tránh khỏi. Ta đã hôn mê 1 tháng. Minh Giáp Bảo và Long Diên Quả làm tan ứ thông kinh, thêm hồi thiên ngọc dịch của ta. Hòa vào nước nóng ngâm mình, dù là bị thọt cũng có thể đi được có điều. Đại bổ nào bị trọng thương từ nhỏ, kinh mạch đã hoại tử không thể tuần hoàn khí huyết như bình thường, vì vậy muốn cho đại bộ đầu bình phục thì đành đối chứng hạ dược. Viễn Dương thần công. Luồng chân khí làm nước thuốc trong hồ sôi lên, nhiệt độ tăng lên và xoáy mạnh. Vô Tình chỉ cảm thấy nóng bức đến khó chịu, dòng nước xoáy xông vào các đại huyệt, vừa tê vừa đau, khổ sở vô cùng. Nếu hôm đó người cứu đại bộ đầu là người thường thì chỉ sợ đã tắt thở rồi. Chậc, người cứu ta có nội công thâm hậu như thế, rốt cuộc là ai? Người thần bí lại hét một tiếng, nội lực lại tăng lên, Vô Tình lại bị rơi vào nước xoáy. Nước như kim châm vào 12 chính kinh của Vô Tình. Ha ha, đại bổ đầu cố chịu một chút muốn đả thông kinh mạch thì phải chịu đau. Nước thuốc và chân khí đã hòa làm một đi vào cơ thể, chỉ cần vận hành 7 ngày để xung phá huyết ứ thì đại bổ đầu sẽ hồi phục như xưa. Đại bổ đầu nên biết rằng phương pháp này tiêu hao nhiều chân khí, vì vậy khi đại bổ đầu hồi phục thì phải báo đáp ơn cứu mạng cho người ta đấy. Hóa ra cứu ta là có mục đích. Thành công rồi. Chúc mừng đại bổ đầu. Vô Tình phất tay một cái đã dễ dàng lấy được vật, xem ra thương thế đã khỏi. Phi tiêu của Diễm Nhi. Chẳng lẽ Diễm Nhi cũng được cứu như ta? Đại bổ đầu đừng vọng tưởng, đó chỉ là di vật khi bổn trấn chủ cứu được các hạ, còn cô nương đó đã chết. Nàng được chôn ở đâu? Hừ, đại bổ đầu sao lại không hiểu lễ tiết, bổn trấn vương đã tiêu hao chân khí trị thương cho các hạ đã không cảm ơn mà chỉ lo cho cô nương đó. Chân nhân, làm sao mới báo đáp được ơn cứu mạng đây? Thần bổ Vô Tính quả là thông minh. Ta muốn các hạ giết một người. Tôi không phải là sát thủ, e rằng khó phục tùng. Không, chuyện này rất hợp pháp, nếu Vô Tình không phải là người vong ân bội nghĩa thì không có lý do gì để từ chối. Vì người này rất đáng chết, đó chính là ta, Tây Trấn Nam Vương, Lam Nguyên Sơn. Đại sư huynh rất thích ăn cá, nếu huynh ấy còn sống thấy cá nướng thơm phức này chắc là vui lắm. Đầu cá nướng cháy một chút mới hợp khẩu vị huynh ấy. Tuy chuyện xảy ra đã hơn 1 tháng, nhưng mỗi khi nhắc đến Vô Tình, Thiết Thủ và Lãnh Huyết đều trầm mặc. Thơm quá, không ngờ Thiết Thủ lại có tài nấu ăn như thế, ngày sau quy về ở ẩn chắc mở quán làm ông chủ được đấy. Tiểu tử này nói vào chuyện chính đi. Đại phu nói hai người đó ngoài một bụng nước thì chẳng có gì khả nghi cả.
Lạ thật, Tập Gia Trang là võ lâm thế gia, Tập Thu Nhai đó là phó trang chủ, phải biết võ công chứ. Sao lại chết đuối, chuyện này thật là quái lạ. Theo để biết trước khi chết, Tập Bôn Long có ra một lệnh cấm con cháu Tập gia không được bơi lội, ai vi phạm sẽ bị đuổi ra khỏi gia môn. Ta hiểu rồi, chính vì vậy mà cả hai đời nhà Tập gia đều không biết bơi. Nhưng đại phu nói khi thăm mạch ông đã phát hiện ra khí huyết của họ bị ngưng trệ, như có ai đó đã điểm liệt. Vậy là đôi nam nữ này đã bị mưu sát. Có khi nào là vụ mưu sát vì ghen tuông không? Dù sao Tập gia cũng đứng đầu võ lâm lưỡng hà, lại có tổng quản Đường Thất Kinh toàn trấn, nhân vật tầm thường đâu dám động vào. Đường Thất Kinh, là cửu mệnh tổng quản Đường Thất Kinh phải không? Đúng, nếu không có ông ấy Tập Gia Trang đã sớm sụp đổ rồi. Cửu mệnh tổng quản, Đường Thất Kinh. Một nhân vật võ lâm cực kỳ thần bí. Về địa vị giang hồ thì có thể ngang hàng với vị trí tôn chủ, nhưng vẫn chịu dưới trướng người khác. Người này hành sự mưu lược và thủ đoạn, đến năm 30 tuổi thì nổi tiếng giang hồ. Nhờ có Đường Thất Kinh, Lạc Nhan Bang trở thành đệ nhất bang của Sơn Đông chỉ trong 3 năm. Nhưng Đường Thất Kinh lại chuyển bang, phục vụ cho quân Gia Bảo, chỉ trong 4 năm cũng làm cho quân Gia Bảo đứng đầu võ lâm hiệp Nam. Rồi Đường Thất Kinh lại rút lui và làm chức tổng quản cho Tập gia. Chính vì vậy giang hồ đặt cho ông ta ngoại hiệu là cửu mệnh tổng quản. Sau khi Tập Tử Tình qua đời, Tập Tiểu Phong lên làm trang chủ là anh trai của Tập Thu Nhai. Tập Tiểu Phong tuổi trẻ nông cạn, võ nghệ tầm thường, nếu không có được Thất Kinh chống đỡ thì Tập Gia Trang đã lụi bại. Vậy là trang chủ đích thực của Tập Gia Trang là Đường Thất Kinh rồi. Tiểu Chân, nàng đừng kích động, đừng làm chuyện dại dột. Mới tỉnh dậy đã có phiền toái rồi. Tiểu Chân, có gì từ từ nói, bỏ ra xuống đi. Hù hù, còn gì nữa để nói, tôi chẳng còn mặt mũi nào nhìn người, chi bằng kết liễu cho xong. Vĩnh biệt. Chết không thể giải quyết được chuyện gì đâu. Tôi sẽ giúp cô nương hết mình, tin tôi đi. Giọng nói ấm áp, vẻ mặt đầy quan tâm, Tiểu Chân lờ mờ nhớ ra lúc được vớt lên thuyền. Lúc ấy nàng không thấy lạnh, không sợ hãi, có lẽ vì bàn tay của người đó rất là ấm áp và an tâm. Đa tạ. Không hiểu tại sao khi bắt gặp ánh mắt ấy Tiểu Chân chợt muốn khóc, khóc thật to để trút hết đau khổ yêu sầu bấy lâu. Đừng khách sáo. Người lạnh lùng như Thiết Thủ mà cũng tỏ ra bối rối. Cho đến lúc này Thiết Thủ mới nhìn kỹ cô gái này, đó là một cô nương nhỏ nhắn dịu dàng và đẹp. Này, ăn một mình sẽ phát phì đó. Bởi vậy thân hình tôi luôn đạt tiêu chuẩn. Coi chừng cảm lạnh đấy. Hình như họ là tình nhân. Nhà tôi có đến 3 người làm quan sai, 2 vị cô oan uổng gì cứ nói ra đi. Tập phó trấn chủ, rốt cuộc có chuyện gì vậy? Chúng tôi thực ra cũng chẳng có gì, chỉ vướng chút hiểu lầm. Muốn đòi lại công bằng thì phải nói sự thật. Để tôi nói. Tiểu nữ là người của Y Hồng Viện, đêm qua Tú Mẫu đưa tiểu nữ và các tỷ muội lên một thuyền lớn. Ta quen biết Tiểu Chân đã lâu, ta cũng nhân dịp này nói với đại ca hy vọng huynh ấy cho phép. Tiểu Chân tuy là gái lầu xanh nhưng không vướng bụi trần, người lại ôn hòa thực hiếm có, ta phải cưới nàng làm vợ. Thu Nhai đã nói sư huynh ông ấy không phải là người trăng hoa, Tập gia lại có luật cấm người nhà xuống nước, tại sao hôm nay trang chủ lại phá luật gọi chúng tôi lên thuyền? Dạo này ca ca hỉ nộ thất thường, lại ngang nhiên chống lại luật lệ. Thu Nhai. Đại ca, có chuyện gì thế? Trên thuyền lúc này có trang chủ Tập gia, Tập Tiểu Phong, Tập Thu Nhai, nhị quản sự, Tập Anh, tam quản sự, Tập Hùng. Ta là trang chủ Tập Gia Trang, tại sao ngươi không chịu gọi ta một tiếng trang chủ, chẳng lẽ ngươi muốn đoạt vị? Bầu không khí trên thuyền đột nhiên thay đổi. Đại ca, chớ có đa nghi, đệ không hề có ý đó. Chậc, hai huynh đệ đừng tranh chấp những tiểu tiết, trang chủ nói đùa đấy. Nói đi, ngươi có thừa nhận vị trí trang chủ của ta không? Trang chủ, đương nhiên là trang chủ của đệ, lời nói của trang chủ ai dám không tuân theo. Thật không, vậy thì chứng minh đi. Cởi y phục của cô nương kia cho bổn trang chủ. Thu Nhai. Đại ca, đừng ép người quá đáng. Câm mồm.
Đây là cái gì? Tượng trưng cho cái gì? Đao này do tổ tiên truyền lại, cũng là tượng trưng cho gia pháp, con cháu Tập gia đều phải nghe theo lệnh của đao này. Ta ra lệnh cho đệ phải cởi bỏ y phục của con bé đó, đũa mốc mà đòi chòi mâm son Tập gia ta à? Để ta xem thử nó có gì mà có thể hấp dẫn và mê hoặc được đệ. Đại ca đã biết chuyện mình và Tiểu Chân. Trang chủ, hà tất phải. Không ai được khuyên can, ai phản đối thì sẽ là kẻ thù của Tập gia. Thu Nhai, huynh sẽ bảo vệ muội chứ? Trang chủ, tất cả là lỗi của đệ, một mình để gánh chịu, xin hãy tha cho Tiểu Chân. Quỳ xuống cầu xin, Tập gia không có loại người này. Đáng ghét. Tình lang của người không chịu nghe lời. Bổn trang chủ đành phải đích thân ra tay. Giỏi lắm, cuối cùng cũng lộ đuôi hổ ly ra. Đệ là đệ của huynh, cùng một cha mẹ sinh ra, xin huynh đừng ép đệ. Ta là trang chủ, ta muốn ngươi chết. Ngươi không thể không chết. Thu Nhai, anh của Hưng điên rồi. Ghế trang chủ là của ta, ai có ý định như đều phải chết, kể cả em ruột. Thất hồn đao pháp. Thế thì ngươi cũng không còn là anh trai đáng kính của ta nữa. Thất hồn đao pháp. Tập Hùng thấy vậy nhưng không biết nên giúp bên nào, đành đứng yên. Chẳng lẽ trang chủ bị điên rồi sao? Không ngờ công phu của Nhị thiếu gia cũng ghê gớm, nhưng vẫn kém xa trang chủ. Hai huynh đệ tuy có chiêu thức giống nhau nhưng Thu Nhai lại phát huy được đâu phát gia truyền của Tập gia. Tại sao buộc huynh đệ ta tương tàn chứ? Nhị thiếu gia, dừng tay. Hai quản sự phi thân lên nhưng không kịp cứu tính mạng trang chủ. Bất ngờ có một bóng người lướt tới. Ra tay điểm huyệt của những người đang lao vào nhau. Đại tổng quản. Không ai được đụng vào trang chủ, kể cả ngươi. Cửu Minh tổng quản, Đường Thất Kinh. To be continued.